Triệu Lệ Dĩnh đi siêu thị sắm đồ, bị fan vây kín và chặn giữa đường để chụp ảnh, quay phim khoảnh khắc náo nhiệt và xúc động giữa đời thường. Chiều hôm đó, ánh nắng dịu nhẹ phủ khắp những con phố của Bắc Kinh. Một buổi chiều tưởng chừng bình thường như bao ngày khác nhưng lại trở thành tâm điểm của mạng xã hội khi người dân tình cờ phát hiện ra một hình ảnh quen thuộc. Triệu Lệ Dĩnh, ngôi sao hạng A của Hoa ngữ, đang xuất hiện tại một siêu thị bình dân để tự tay chọn đồ dùng sinh hoạt, không có đoàn trợ lý đi cùng, không phô trương, không trang điểm cầu kỳ, cô chỉ mặc chiếc áo khoác sáng màu, đeo khẩu trang, đội mũ lưỡi chai đơn giản. Thế nhưng, dù cố gắng che giấu, ánh mắt dáng đi và khí chất nhẹ nhàng ấy vẫn không thể lẫn vào đâu được. Khoảng 3 giờ chiều, Triệu Lệ Dĩnh bước vào siêu thị Hojun ở trung tâm Bắc Kinh. Cô đẩy xe hàng, chậm rãi chọn từng món đồ, sữa, bánh mì, trái cây, bột giặt và cả vài món đồ chơi nhỏ có lẽ dành cho con trai bánh bao nhỏ của cô. Một nhân viên siêu thị kể lại lúc đầu không ai nhận ra, cô ấy rất thân thiện, mỉm cười cảm ơn khi được giúp đỡ. Nhưng đến khi cô kéo khẩu trang xuống để xem hạn sử dụng, thì tất cả đều đứng sững. Chỉ vài phút sau, tiếng xì xào lan khắp siêu thị, đó là Triệu Lệ Dĩnh phải không? Không thể nào, cô ấy thật sự đang mua đồ ở đây à? Một nhóm fan nhanh chóng nhận ra thần tượng, và trong chớp mắt đám đông bắt đầu tụ tập lại quanh quầy hàng nơi cô đang đứng. Không khí bỗng trở nên hỗn loạn, hàng chục chiếc điện thoại được giơ lên, người quay video, người chụp ảnh, người gọi bạn bè đến xem tận mắt. Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ bình tĩnh, cô khẽ cúi đầu, nở nụ cười dịu dàng, nụ cười từng khiến hàng triệu khán giả mê đắm qua các vai diễn Minh Lan, Sở Kiều, Hoa Thiên Cốt. Mọi người ơi, đừng chen lấn nhé, ở đây có nhiều người lớn tuổi và trẻ con, cô nhẹ nhàng nói, giọng điềm tĩnh nhưng kiên quyết. Một vài fan hiểu ý, nhanh chóng giúp cô giữ khoảng cách, nhưng dòng người vẫn ùn lại, vì ai cũng muốn chụp được một bức ảnh thật gần với thần tượng. Một cô gái trẻ xúc động chia sẻ, tôi không tin nổi là mình đang đứng trước Triệu Lệ Dĩnh thật, cô ấy đẹp hơn cả trong phim, và cực kỳ dịu dàng. Sau gần nửa giờ cố gắng mua sắm, Triệu Lệ Dĩnh thanh toán xong và bước ra ngoài. Nhưng đến cửa siêu thị, cô bất ngờ bị một nhóm người hâm mộ đứng chờ sẵn vây kín. Một số người giơ máy quay livestream, la lớn, Lệ Dĩnh ơi, quay lại nhìn chúng em đi, chị Dĩnh, em yêu chị, cho em chụp một tấm được không? Dòng người vây quanh, chắn gần như toàn bộ lối ra. Một vài nhân viên bảo vệ phải đến giúp đỡ để tránh hỗn loạn. Giữa đám đông, Triệu Lệ Dĩnh vẫn không tỏ vẻ khó chịu. Cô nhẹ giọng nói, mọi người cẩn thận nhé, đừng chen, kẻo ngã sẽ nguy hiểm. Nói rồi, cô khẽ cúi đầu chào và giơ tay vẫy nhẹ, nụ cười nở rạng rỡ dù rõ ràng cô đang hơi bối rối. Chính khoảnh khắc ấy, người hâm mộ càng xúc động hơn vì thần tượng của họ không hề kiêu kỳ mà luôn gần gũi, thân thiện. Chỉ sau vài phút, những đoạn clip quay cảnh Triệu Lệ Dĩnh bị vây kín tại siêu thị nhanh chóng xuất hiện trên Weibo, Douyin và Seo. Hashtag thằng Triệu Lệ Dĩnh Đại siêu thị bị fan vây leo lên top 1 tìm kiếm chỉ sau 1 giờ. Dưới các bài đăng, hàng trăm nghìn bình luận tràn ngập, cô ấy thật dễ thương, đi siêu thị cũng lễ phép như vậy. Tôi thương Dĩnh quá, mong mọi người đừng làm cô ấy sợ. Người nổi tiếng cũng là con người, họ cần không gian riêng nữa mà. Nhưng cô ấy vẫn cười, vẫn vẫy tay, quả thật là một người dịu dàng nhất showbiz. Một fan lớn tuổi viết, tôi từng gặp nhiều nghệ sĩ, nhưng chưa ai khiến tôi thấy ấm lòng như Lệ Dĩnh. Dù bị vây quanh, cô ấy vẫn lịch sự, vẫn quan tâm người khác. Triệu Lệ Dĩnh giữa hào quang và đời thường. Sau khi rời siêu thị, cô nhanh chóng bước lên xe riêng và vẫy tay tạm biệt. Khi cửa xe đóng lại, ánh nắng chiếu qua tấm kính, phản chiếu gương mặt cô với nụ cười nhẹ, nụ cười pha lẫn mệt mỏi và cảm xúc khó tả. Trong xe, theo lời kể của trợ lý, cô chỉ nói nhỏ, em biết họ thương mình, chỉ là đôi khi em muốn được sống như một người bình thường một chút. Đó là tâm sự thật lòng của một người phụ nữ từng đi qua bao vinh quang lẫn tổn thương. Dù đứng trên đỉnh cao danh vọng, cô vẫn chỉ muốn được tự do đi mua một bó hoa, chọn một hộp sữa, hay dạo quanh siêu thị như bao người khác. Sau sự việc, cư dân mạng đồng loạt kêu gọi bảo vệ quyền riêng tư cho nghệ sĩ. Câu chuyện nhanh chóng được truyền thông đăng tải. Nhiều bài báo viết về hiện tượng Triệu Lệ Dĩnh bị vây kín giữa đời thường, như một lời nhắc nhở về sự quá khích của người hâm mộ. Một nhà báo nổi tiếng bình luận, sự yêu thương là đáng quý, nhưng đôi khi, nếu không kiểm soát, nó sẽ khiến người nghệ sĩ bị tổn thương. Triệu Lệ Dĩnh xứng đáng được tôn trọng như một con người, không chỉ là một ngôi sao. Ngay sau đó, phòng làm việc của Triệu Lệ Dĩnh cũng đăng một thông báo nhẹ nhàng, cảm ơn sự yêu mến của mọi người. Dĩnh luôn trân trọng tình cảm đó, nhưng mong mọi người hãy giữ trật tự và khoảng cách an toàn khi gặp cô ấy ở nơi công cộng. Bài đăng này nhận được hơn 3 triệu lượt chia sẻ và 6 triệu bình luận, hầu hết đều thể hiện sự đồng cảm, ủng hộ và tôn trọng dành cho nữ diễn viên. Sự việc tưởng nhỏ ấy lại khiến nhiều người càng yêu quý Triệu Lệ Dĩnh hơn. Bởi giữa thế giới hào nhoáng của showbiz, nơi không ít ngôi sao chọn cách xa rời công chúng, cô vẫn giữ sự giản dị, khiêm tốn và nhân hậu. Một fan chia sẻ cảm xúc, cô ấy không chỉ là thần tượng của tôi trong phim, mà còn là hình mẫu trong cuộc sống. Giữa bao ồn ào, cô vẫn luôn là chính mình. Thật vậy, hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh đẩy xe hàng,
chọn trái cây, cúi đầu chào mọi người đã trở thành một trong những khoảnh khắc đẹp nhất mà người hâm mộ từng thấy ở cô. Đêm hôm đó, giữa muôn vàn lời bàn tán trên mạng, Triệu Lệ Dĩnh đăng lên Weibo một dòng ngắn ngủi: cảm ơn mọi người vì tình yêu, hôm nay em mua được nhiều đồ cho bánh bao nhỏ lắm. Bức ảnh kèm theo chỉ là hình một chiếc túi siêu thị, bên trong có vài món đồ chơi trẻ con và một bó hoa cúc nhỏ. Dưới bài đăng, fan đồng loạt để lại bình luận: chị hạnh phúc là tụi em hạnh phúc, chị là người đặc biệt nhất, vì chị không cần cố gắng vẫn khiến người khác yêu. Và có lẽ, chính sự giản dị ấy, sự tự nhiên của một người mẹ, một người phụ nữ và một ngôi sao biết sống thật đã khiến Triệu Lệ Dĩnh trở thành biểu tượng không chỉ của nhan sắc, mà còn của lòng nhân hậu và sự chân thành. Dưới ánh nắng ấm áp của một buổi chiều cuối tuần, thành phố Bắc Kinh nhộn nhịp hơn thường lệ. Trên những con đường rợp bóng cây, dòng người tấp nập qua lại, ai cũng vội vã với nhịp sống hiện đại. Ấy vậy mà, giữa đám đông ồn ào ấy, một bóng dáng quen thuộc bất ngờ xuất hiện: Triệu Lệ Dĩnh. Nữ diễn viên đình đám của màn ảnh Hoa ngữ hôm nay chọn cho mình một phong cách giản dị, áo hoodie trắng, quần jean xanh và chiếc mũ lưỡi chai che đi phần nào khuôn mặt. Cô đeo khẩu trang, chỉ để lộ đôi mắt sáng và nụ cười ẩn hiện phía sau. Dáng vẻ bình dị ấy khiến cô trông như một cô gái bình thường đi siêu thị mua sắm, không chút kiêu sa hay xa cách của một minh tinh hàng đầu. Triệu Lệ Dĩnh bước vào siêu thị lớn nằm ở khu trung tâm Bắc Kinh. Cô đẩy xe đẩy chậm rãi qua từng gian hàng, vừa chọn đồ vừa khẽ nhìn quanh. Cô mua vài món thực phẩm đơn giản, sữa, hoa quả, bánh mì và một bó hoa tươi nhỏ. Có lẽ cô chỉ muốn một buổi chiều yên bình, tự tay chuẩn bị bữa tối ấm áp cho chính mình và con trai nhỏ ở nhà. Nhưng chỉ ít phút sau, một vài ánh mắt bắt đầu hướng về phía cô. Có người nhận ra đôi mắt ấy, đôi mắt mà họ từng thấy hàng nghìn lần trên màn ảnh trong các bộ phim như Minh Lan Truyện, Hoa Thiên Cốt hay Sở Kiều Truyện. Những tiếng xì xào nhỏ dần lan ra, rồi tiếng gọi khẽ vang lên: là Triệu Lệ Dĩnh kìa. Và chỉ trong chốc lát, siêu thị vốn yên ả trở nên náo nhiệt hơn bao giờ hết. Người hâm mộ ùa tới, có người rút điện thoại ra chụp, có người hò hét gọi tên cô, có người chỉ đơn giản là đứng nhìn, không tin vào mắt mình. Triệu Lệ Dĩnh thoáng giật mình, nhưng rồi cô mỉm cười nhẹ. Đôi mắt cô ánh lên một nét dịu dàng quen thuộc, cô gật đầu chào mọi người, khẽ nói xin chào, trong khi vẫn cố gắng giữ trật tự cho không gian xung quanh. Nhưng dường như làn sóng người ngày càng đông, chen chúc nhau tiến gần hơn, ai cũng muốn ghi lại khoảnh khắc được gặp thần tượng bằng xương bằng thịt. Một fan nữ khoảng 20 tuổi xúc động đến mức bật khóc. Cô cầm điện thoại run rẩy chụp ảnh, miệng liên tục nói: trời ơi, là chị Lệ Dĩnh thật kìa, em không ngờ được gặp chị ở đây. Triệu Lệ Dĩnh dừng lại, nhẹ nhàng chạm vai cô gái ấy, nói: cảm ơn em, nhưng đừng khóc nhé, chúng ta chỉ đang đi mua sắm thôi mà. Câu nói ấy khiến cả đám đông cười rộ lên, không khí trở nên ấm áp, gần gũi hơn. Một số nhân viên siêu thị nhanh chóng đến hỗ trợ, giúp duy trì trật tự để cô có thể di chuyển ra quầy thanh toán. Nhưng dường như mỗi bước chân cô đi, lại có thêm vài chục chiếc điện thoại giơ lên ghi hình. Khi cô rời khỏi siêu thị, đám đông vẫn chưa chịu tan, họ vây quanh lối ra, reo hò, hô vang tên cô. Nhiều người đứng chặn ở vỉa hè, cố gắng xin một tấm ảnh chung hoặc một cái vẫy tay chào. Triệu Lệ Dĩnh nhẹ nhàng tháo khẩu trang, nở nụ cười hiền hậu rồi giơ tay vẫy chào người hâm mộ. Khoảnh khắc ấy, gương mặt cô rạng rỡ như ánh nắng, khiến mọi người quên mất mệt mỏi, chỉ còn lại niềm vui thuần khiết khi được thấy thần tượng bằng xương bằng thịt. Tuy nhiên, cô cũng khéo léo nhờ nhân viên siêu thị giúp mở đường để có thể rời đi an toàn. Cô nói nhỏ: mọi người đừng chen lấn nhé, tôi không muốn ai bị thương đâu. Lời nói của cô nhẹ nhàng mà đầy sức thuyết phục, khiến đám đông dần ổn định. Khi cô bước lên xe, một bé gái nhỏ chạy tới, tay cầm một bức ảnh in hình Triệu Lệ Dĩnh trong phim Minh Lan Truyện. Cô bé rụt rè nói: cô ơi, cháu rất thích cô ký cho cháu nhé. Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười, cúi xuống ký tên rồi xoa đầu cô bé: cảm ơn cháu, hãy học thật giỏi nhé. Chiếc xe từ từ lăn bánh, rời khỏi khu siêu thị đông người. Bên trong xe, Triệu Lệ Dĩnh thở phào nhẹ nhõm, nhưng nụ cười vẫn ở trên môi. Cô mở điện thoại, lướt qua mạng xã hội, và chỉ trong vài phút từ khóa Triệu Lệ Dĩnh đi siêu thị bị fan bao vây đã leo lên top tìm kiếm. Hàng loạt video, hình ảnh được đăng tải, góc quay nào cũng ghi lại khoảnh khắc cô rạng rỡ, giản dị nhưng vẫn toát lên vẻ đẹp dịu dàng, gần gũi. Phía dưới, bình luận của netizen dày đá: cô ấy vẫn đáng yêu như ngày nào, không hề xa cách. Nhìn cách Lệ Dĩnh cư xử, thật đúng là hình mẫu của ngôi sao thân thiện. Dù bị vây kín nhưng cô ấy vẫn giữ nụ cười, quá chuyên nghiệp. Những dòng bình luận ấy như làn sóng yêu thương lan tỏa, khiến cộng đồng mạng càng thêm ngưỡng mộ cô. Tối hôm đó, Triệu Lệ Dĩnh đăng một bài viết ngắn trên Weibo: cảm ơn mọi người đã quan tâm, hôm nay thật vui khi được gặp các bạn, nhưng lần sau, chúng ta hãy gặp nhau ở nơi rộng rãi hơn nhé, đừng chen chúc kẻo nguy hiểm nha. Chỉ vài phút sau, bài đăng nhận được hàng triệu lượt thích. Người hâm mộ để lại những bình luận chan chứa tình cảm, hứa rằng sẽ tôn trọng sự riêng tư của cô hơn. Và ở một góc khuất của thành phố,
Phùng Thiệu Phong, người từng là chồng cũ của cô, cũng vô tình xem được đoạn video ấy. Anh nhìn thấy nụ cười của cô qua màn hình điện thoại, khẽ mỉm cười theo. Trong ánh nhìn ấy có chút tự hào, một chút xót xa và hơn hết là sự ngưỡng mộ dành cho người phụ nữ mạnh mẽ từng bước đi qua giông bão, nay vẫn rạng rỡ như ánh bình minh. Khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh đi siêu thị, tưởng chừng bình thường, lại trở thành một câu chuyện nhỏ đầy cảm xúc. Nó không chỉ cho thấy sức ảnh hưởng của cô, mà còn là minh chứng rằng giữa thế giới ồn ào của showbiz, vẫn có một Triệu Lệ Dĩnh giản dị, gần gũi và chân thật, người phụ nữ mang trong mình trái tim ấm áp khiến cả đám đông đều phải cảm động.